Huấn luyện viên Malaysia cảnh báo Việt Nam khoan hãy mừng vội, 90 phút lượt về sẽ khiến Mỹ Đình phải câm lặng. Việt Nam thắng 2-0, nhưng Tang Chen Hue vẫn chưa chịu đầu hàng. Sau tiếng còi mãn cuộc tại Kuala Lumpur, trong khi người hâm mộ Việt Nam bắt đầu nghĩ đến trận chung kết, thì huấn luyện viên Malaysia lại đưa ra một thông điệp hoàn toàn khác. Malaysia vẫn còn 90 phút. Không phải 90 phút trên sân nhà, không phải 90 phút trước hàng vạn cổ động viên Malaysia, mà là 90 phút tại Mỹ Đình, nơi hàng vạn khán giả Việt Nam đang chờ đợi một chiến thắng để đưa đội tuyển vào chung kết. Tang Chen Hue hiểu rất rõ nhiệm vụ phía trước khó đến mức nào. Malaysia đang bị dẫn 0-2, Việt Nam có lợi thế sân nhà. Và chỉ cần đội bóng của Kim Sang-sik ghi thêm một bàn, nhiệm vụ của Malaysia sẽ trở nên khủng khiếp. Nhưng ông vẫn không muốn các học trò đầu hàng. Sau trận đấu, Tang Chen Hue nói Malaysia vẫn còn 90 phút phía trước, rằng đội bóng của ông mới chỉ thua một trận đánh chứ chưa thua cả cuộc chiến. Ông thừa nhận Việt Nam rất nguy hiểm trong khả năng chuyển trạng thái và ghi bàn, đồng thời cho rằng Malaysia đã tạo ra những cơ hội tốt nhưng cần dứt điểm sắc bén hơn. Và nếu diễn giải tinh thần ấy thành một thông điệp dành cho Việt Nam, có lẽ nó chính là khoan hãy mừng vội. Bởi trong mắt Tang Chen Hue, trận bán kết chưa kết thúc ở Kuala Lumpur. Nó chỉ mới đi qua một nửa chặng đường. Và đây chính là điều khiến người hâm mộ Việt Nam không thể chủ quan, bởi trong lịch sử, Malaysia từng làm được điều tưởng nhưng không thể ngay tại Mỹ Đình. Năm 2014, Việt Nam cũng từng bước vào trận lượt về với lợi thế sau khi thắng Malaysia 2-1 ở lượt đi. Nhưng 90 phút tại Hà Nội hôm ấy đã biến thành cơn ác mộng. Malaysia ghi tới 4 bàn, thắng 4-2 và hoàn tất cuộc lội ngược dòng không tưởng. Lịch sử ấy chắc chắn là thứ Tang Chen Hue có thể dùng để nhắc các học trò 2-0 chưa phải dấu chấm hết. Điều đáng nói là Tang Chen Hue không phải người duy nhất tin Malaysia vẫn còn cơ hội. Sau trận đấu, tiền đạo Aguero của Malaysia cũng cho rằng đội bóng của anh không có lý do gì phải cúi đầu. Anh thừa nhận Việt Nam đã giành chiến thắng, nhưng Malaysia vẫn còn 90 phút ở Hà Nội và hoàn toàn có thể nghĩ đến một cuộc lội ngược dòng. Trong khi đó, đội trưởng Paulo Joshua còn đưa ra một nhận xét gây chú ý hơn, Việt Nam không thực sự áp đảo Malaysia. Theo anh, Việt Nam không có quá nhiều thời gian kiểm soát bóng, chỉ tạo ra một vài cơ hội nhưng đã tận dụng được, trong khi Malaysia cũng có những cơ hội của riêng mình nhưng không thể chuyển hóa thành bàn thắng. Và chính những phát biểu ấy khiến trận lượt về trở nên hấp dẫn hơn, bởi nếu Malaysia tin rằng họ đã bị Việt Nam áp đảo hoàn toàn trong 90 phút, tinh thần của họ có lẽ đã sụp đổ. Nhưng họ lại nhìn thấy một câu chuyện khác, Malaysia đã có thể chơi ngang ngửa ở nhiều thời điểm, đã tạo ra cơ hội, đã khiến Việt Nam gặp khó khăn, chỉ có điều họ không đủ lạnh lùng ở những khoảnh khắc quyết định. Còn Việt Nam thì ngược lại, không cần kiểm soát thế trận trong từng phút, không cần tạo ra hàng loạt cơ hội, đội bóng của Kim Sang-sik vẫn biết cách biến những thời điểm quan trọng thành bàn thắng. Đó chính là điều khiến Malaysia tiếc nuối. Hãy nhìn lại hiệp 1, trước khi Nguyễn Xuân Son mở tỷ số, Malaysia từng có những khoảng thời gian gây sức ép khá tốt. Việt Nam không phải lúc nào cũng thoải mái triển khai bóng, có những thời điểm hàng thủ áo đỏ phải lùi sâu và chịu áp lực từ đội chủ nhà. Nhưng bóng đá đỉnh cao không trao chiến thắng cho đội chơi hay hơn trong một vài khoảng thời gian, nó thuộc về đội biết tận dụng khoảnh khắc và Việt Nam đã làm điều đó. Phút bù giờ hiệp 1, Trương Tiến Anh có đường chuyền rất chính xác và Nguyễn Xuân Son xuất hiện đúng lúc để đánh đầu mở tỷ số. Chỉ một khoảnh khắc, cục diện thay đổi. Malaysia đã chơi tốt trong nhiều thời điểm, nhưng tất cả những gì họ nhận được sau 45 phút là một bàn thua. Đó chính là sự khác biệt giữa hai đội. Malaysia có thể tạo ra cơ hội, nhưng Việt Nam biết cách biến cơ hội thành bàn thắng. Và khi trận đấu bước vào cuối hiệp 2, một khoảnh khắc không may khác lại xuất hiện. Faridanit Akrul trong nỗ lực phá bóng đã đưa bóng về lưới nhà, giúp Việt Nam nâng tỷ số lên 2-0. Hai bàn thắng của Việt Nam đến theo hai cách khác nhau, nhưng đều có một điểm chung, khả năng tận dụng thời điểm. Và đây chính là thứ Malaysia cần phải giải quyết nếu muốn tạo nên cuộc lội ngược dòng tại Mỹ Đình. Bởi 2-0 là một khoảng cách rất lớn, nhưng chưa phải dấu chấm hết, Malaysia vẫn còn 90 phút. Nếu họ ghi bàn sớm, câu chuyện lập tức thay đổi. Hãy tưởng tượng Malaysia có bàn thắng trong 15 hoặc 20 phút đầu tiên. Tổng tỷ số khi ấy chỉ còn 1-2, Việt Nam bắt đầu chịu áp lực, khán giả bắt đầu lo lắng. Malaysia càng có thêm niềm tin, và nếu họ ghi thêm một bàn nữa, trận đấu có thể trở thành một cuộc chiến hoàn toàn khác. Đó có lẽ là lý do Tang Chen Hue không muốn các cầu thủ của mình bước vào trận lượt về với tâm thế của một đội đã thua. Ông cần họ tin rằng vẫn còn cơ hội, bởi trong bóng đá, một bàn thắng sớm có thể thay đổi tâm lý của cả hai đội. Nhưng đây cũng là con dao hai lưỡi. Malaysia càng phải tấn công, họ càng phải để lại khoảng trống phía sau. Và nếu Việt Nam ghi bàn trước, mọi thứ có thể sụp đổ rất nhanh. Đây là điểm mà Kim Sang-sik có thể khai thác. Việt Nam không cần phải chơi một trận đấu đẹp mắt, không cần phải lao lên tìm bàn thắng bằng mọi giá. Họ đang có lợi thế 2-0 và hoàn toàn có thể chờ Malaysia tự đẩy mình vào thế mạo hiểm. Malaysia buộc phải tấn công, còn Việt Nam có quyền lựa chọn. Malaysia cần ghi bàn, còn Việt Nam chỉ cần bảo vệ thành quả. Malaysia phải chấp nhận rủi ro, còn Việt Nam có thể chờ đối thủ mắc sai lầm. Đó chính là lý do phát biểu của Paulo Joshua rằng Việt Nam không áp đảo có thể vừa là niềm tin, vừa là một cái bẫy tâm lý. Đúng, Việt Nam không nhất thiết phải áp đảo Malaysia trong cả 90 phút, nhưng bóng đá không tính điểm cho việc kiểm soát bóng đẹp mắt. Không tính điểm cho số lần một đội khiến đối thủ phải lùi sâu,
và càng không trao chiến thắng cho đội tạo ra nhiều cơ hội nhưng không ghi bàn. Bảng tỷ số chỉ ghi một điều, Malaysia 0, Việt Nam 2. Aguero có lý do để tin vào khả năng lội ngược dòng. Paulo Joshua cũng có lý do để cho rằng Malaysia đã chơi tốt hơn tỷ số thể hiện. Tang Chen Hoe càng có lý do để nhắc các học trò rằng vẫn còn 90 phút, nhưng tất cả những điều đó sẽ chỉ có ý nghĩa nếu Malaysia biến niềm tin thành bàn thắng. Và trận lượt về tại Mỹ Đình chắc chắn sẽ là một câu chuyện khác. Nếu Malaysia nhập cuộc với tâm thế không còn gì để mất, họ có thể tạo ra sức ép khủng khiếp trong những phút đầu tiên. Việt Nam sẽ phải đặc biệt tỉnh táo. Chỉ một sai lầm, một pha mất bóng, một quả phạt cố định hoặc một khoảnh khắc mất tập trung cũng có thể khiến khoảng cách hai bàn bị thu hẹp. Nhưng ngược lại, Việt Nam cũng đang sở hữu thứ mà Malaysia không có, quyền được chờ đợi. Thời gian càng trôi, áp lực càng lớn đối với đội đang bị dẫn. Nếu Malaysia không ghi bàn trong hiệp 1, họ sẽ phải bước vào hiệp 2 với sức ép lớn hơn. Nếu đến phút 60 vẫn là 0-0, Malaysia sẽ bắt đầu phải tính toán. Và nếu Việt Nam có bàn thắng trước, cuộc lội ngược dòng gần như sẽ trở thành nhiệm vụ khổng lồ. Đó là lý do trận lượt về không đơn giản là một trận đấu để xem Việt Nam có thể thắng thêm hay không. Đây là cuộc đấu giữa niềm tin của Malaysia và lợi thế của Việt Nam. Một bên tin rằng 2-0 chưa nói lên tất cả, một bên tin rằng 2-0 là nền tảng đủ lớn để bảo vệ tấm vé vào chung kết. Tang Chen Hoe đã nói Malaysia còn 90 phút, Aguero nói Malaysia có thể ngẩng cao đầu. Paulo Joshua nói Việt Nam không áp đảo và chỉ tận dụng tốt những cơ hội của mình. Những phát biểu ấy chắc chắn sẽ khiến người hâm mộ Malaysia có thêm niềm tin. Nhưng cũng chính những lời nói đó đặt Malaysia trước một nhiệm vụ khó hơn, họ phải chứng minh rằng mình thực sự có thể làm được. Bởi nếu Việt Nam đã không áp đảo như lời đội trưởng Malaysia nói, vậy thì Malaysia phải tận dụng điều đó. Nếu Việt Nam chỉ có vài cơ hội, vậy thì Malaysia phải tạo ra nhiều hơn và ghi bàn. Nếu thất bại 0-2 chỉ là vì những khoảnh khắc cá nhân, vậy thì ở Mỹ Đình, Malaysia phải tạo ra những khoảnh khắc của riêng mình. Không còn thời gian để tiếc nuối, không còn thời gian để nói về những cơ hội đã bỏ lỡ, không còn thời gian để tranh luận xem Việt Nam có thực sự vượt trội hay không. 90 phút tại Mỹ Đình mới là câu trả lời. Và có lẽ đó cũng chính là điều Tang Chen Hoe muốn truyền đến các học trò. Đừng sợ tỷ số 0-2, hãy nhìn vào 90 phút còn lại. Malaysia đã thua trận lượt đi, nhưng họ chưa chính thức bị loại. Một bàn thắng sớm có thể thắp lại hy vọng, hai bàn thắng có thể đưa trận đấu về vạch xuất phát. Và nếu họ làm được điều tưởng như không thể, đó sẽ là một trong những màn lội ngược dòng đáng nhớ nhất của bóng đá Đông Nam Á. Nhưng Việt Nam cũng có quyền nói một câu khác. Malaysia còn 90 phút, Việt Nam cũng còn 90 phút. Chỉ khác một điều, Malaysia phải thắng 2-0, còn Việt Nam chỉ cần không để điều đó xảy ra. Và đó chính là áp lực lớn nhất dành cho Tang Chen Hoe. Ông có thể nói Malaysia còn 90 phút. Các cầu thủ có thể tin vào cuộc lội ngược dòng. Người hâm mộ Malaysia có thể hy vọng. Nhưng khi tiếng còi khai cuộc vang lên tại Mỹ Đình, mọi phát biểu sẽ bị bỏ lại phía sau. Lúc đó, chỉ còn bàn thắng mới có tiếng nói. Việt Nam đã thắng 2-0 bằng sự lạnh lùng và khả năng tận dụng khoảnh khắc. Malaysia tin họ đã khiến Việt Nam gặp khó khăn trong phần lớn trận đấu. Vậy thì tại Mỹ Đình, câu hỏi không còn là Việt Nam có áp đảo Malaysia hay không, mà là Malaysia có đủ bản lĩnh để biến những lời tự tin sau trận thua thành một cuộc lội ngược dòng thực sự hay không. 90 phút nữa, tất cả sẽ có câu trả lời.